Chào cô chú anh chị, chúc cô chú anh chị một ngày mới vui vẻ tràn đầy hạnh phúc. Nay mình quay chia sẻ cho cô chú anh chị dàn lúa năm nay, lúa hè thu năm nay là giá lúa bây giờ là 124.000 dạng cô chú anh chị. Nè lúa đám ruộng của mình đây là cô chú anh chị. Đó, cô chú anh chị thấy không? Đó. Nó sập hết trơn cô chú anh chị. Cái này là đám ruộng người ta nha. Cô chú anh chị đó, các đất sập nha cô chú anh chị. TC 760 Cuchota nha cô chú anh chị. Cái người chú ở địa phương nhà cắt đồng nhà luôn nha. Đồng nhà ấp Thanh Bình, xã Tân Long, huyện Mang Thít. Vụ lúa hè thu đất dẻo dẻo nè cô chú anh chị. Cắt đất sập nha. Đó. Ông này hồi đó là ông mua cái máy đầu tiên của Trung Quốc á cô chú anh chị. Rồi sau này ông mới IC60 ra, ông mới mua IC, ông bỏ ở Trung Quốc làm đồ kéo lúa. Tới bây giờ ai lên 70, 90, 105 ông cũng còn xài 60, ông cắt cái đồng nhà 200 mấy 300 công nè cô chú anh chị. Mình một máy cắt à. Vụ nào cũng vậy, chạy ngày chạy đêm có vụ có một cái à. Vụ này là vụ hè thu nha cô chú anh chị. Đó cô chú anh chị thấy không? Đó, vụ hè thu là đất dẻo dẻo sập nữa mà máy chạy rất ngon nha. Đó, cô chú anh chị thấy lúa nè, lúa bao nè. Đây lúa bao. Bên kia là máy cuốn gom đó cô chú anh chị. Cắt phần trước máy cuốn gom sao? Cuốn người nông dân cuốn gom cho bò ăn đó cô chú anh chị. Nắng lên là người nông dân mừng lắm. Cuốn gom cho bò ăn. Chạy chú anh chị thấy rất im không? Đẹp không? Đã không? Chú anh chị
chị nào thấy có hay để lại cho một like, một share, một chia sẻ, một đăng ký cô chú anh chị. Đất này mùa này đất chó cắt, mùa này đất dẻo dẻo, đất này sạch trơn này cô chú anh chị. Thấy cô chú anh chị sẽ làm sắc like ha. Nha cô chú anh chị thấy đất sạch ha. Năm nay mừng ruộng có được giá cũng đỡ mừng cô chú anh chị. 124.000 là có mừng cô chú anh chị, có lời cô chú anh chị. Người nông dân phấn khởi rồi. Đây đám ruộng này, đám ruộng của mình nè cô chú anh chị. Con xịt thằng cơm cát không á.
chào cô chú anh chị, hẹn cô chú anh chị lượt gặp lại clip sau. Bye bye.